sau đây là ca khúc Sẽ Là Lời Cần Anh của hai ca sĩ ẩn danh. Em có cần anh không? Có lần nào? Ở chim. Quay chim. Có lẽ là điều anh thấy là thật. Có lẽ là em hết yêu anh rồi. Khi em cười nói, khi em bên ấy rất nhiều người. Anh hiểu rằng em ước muốn thật nhiều. Anh hiểu rằng đối với em bây giờ nó luôn là u. Em cứ lo đùa quá vài phút. Hạnh phúc trong năm nào để em phải khóc sao. Phải khiến em nghĩ nhiều dù biết rồi em sẽ mất em. Và chẳng qua tất nhập, bóng tay em đã quá chặt. Anh hãy cứu ra khỏi cuộc vui của em. Tôi thì cứu thế nhé em. Trong con những lúc đầu tôi đã phải yêu màu. Thì thôi hãy cho nhau nói gì mà. Để sống với lúc vòng mỗi ngày vẫn yêu thật lòng. Rồi em sẽ yêu thêm một ai cần ai. Em à, hôm nay là ngày 20 tháng 10 năm 2014. Hôm nay anh xin gửi tặng các khúc này dành tặng đến người con gái mà anh yêu nhất. Anh yêu. Em có hiểu được lòng. Em có hiểu được lòng anh không? Ai đi bố em được nghe. Can you feel me? Có khó lời hả? Em yêu anh không? Có lẽ nào vẫn yêu anh rồi. Khi em cười nó, khi em bên ai rất nhiều người. Anh yêu rằng em không muốn mọi người. Anh yêu rằng đối với em bây giờ em vui là điên, có phải không? Yêu cái biết bề yêu.